cho đội tuyển Việt Nam. Cảm ơn các anh chị rất là nhiều. Cảm ơn rất nhiều. Và chúc cho chúng ta sẽ có sân vận động Rizal Memorial tại thủ đô Manila của Philippines. Và như vậy không có tiếng còi nào và trận đấu vẫn đang tiếp. Bởi vì anh lệnh đã bị căng cờ, chính vì thế cầu thủ viên người Hàn Quốc Park Hang-seo đã Tiến Linh vẫn không có tiếng còi của trọng tài người Ả Rập. Rất bình tĩnh của Văn Hậu. Tấn Tài, và trận bóng là của Hoàng Đức. Đây là Đức Chinh. Sẽ có một cú phá phạt góc cho các cầu thủ U22 Việt Nam. kém cháy cho các Hùng Dũng. Áp sát là của Siarian. Tấn Tài. Rất hay, Hùng Dũng. Tiến Linh, Hoàng Đức. Tỏ ra khá đầu. Đang chờ rất năng nổ ở trên sân.
Thì U22 Việt Nam đã có ở kỳ SEA Games 30 thì Indonesia đã có 12 điểm sau vòng bảng với 4 đang xếp sau đoàn thể thao Thái Lan, Việt Nam.